Bạn cùng phòng mở cửa ra, rồi nhét mạnh một chiếc phong bì đỏ vào tay tớ. Nhưng tớ liếc cái là nhận ra ngay, đây là tiền mua mạng. Tớ liền quăng ngược lại cho cậu ấy. Kết quả là ngày đêm đó, một người đàn ông lẻn lên giường bạn cùng phòng. Sáng hôm sau, bạn cùng phòng Liễu Như Yên mãi không chịu dậy. Thấy sắp trễ giờ học, tớ đành vỗ nhẹ vào đầu giường cậu ấy. Cậu ấy giật mình tỉnh giấc. Chuyện gì vậy? Đồng hồ báo thức của tớ không kêu sao? Nó reo lâu lắm rồi. Tớ còn tưởng cậu nghe thấy chứ. Liễu Như Yên trông mệt mỏi lắm. Mệt quá, sao hôm nay tớ ngủ say như chết vậy? Cậu vừa làm phẫu thuật lớn xong. Chắc chắn cơ thể yếu lắm. Hay là đừng đi học. Nghỉ ngơi ở ký túc xá đi. Dù miệng tớ nói vậy, nhưng trong lòng thì vui muốn xỉu. Là con gái của một thầy phong thủy nổi tiếng, Liễu Như Yên lại dám lừa tớ nhận tiền mua mạng. Thật là ngây thơ quá đi. Lúc này Liễu Như Yên vẫn thắc mắc. Không đúng mà, tớ đã mua mạng rồi cơ mà. Nói xong, cậu ấy liếc tớ một cái. Phong bì hôm qua, cậu chắc chắn tiêu hết rồi chứ? Tiêu hết rồi mà. Sao lại hỏi vậy? Cậu thiếu tiền hả? Tớ chuyển thêm cho nhé. Liễu Như Yên vội xua tay. Không không, tớ chỉ hỏi vu vơ thôi. Sắp thi cuối kỳ rồi, tớ vẫn nên đi học thôi. Dù tớ chưa bao giờ thấy Liễu Như Yên học bài, nhưng cậu ấy luôn đứng nhất lớp. Hôm nay lại trông tệ lắm. Vừa vào lớp là mắt cứ cay xè. Đến giờ nghỉ trưa, cậu ấy không chịu nổi. Chiều tớ không đi nữa. Thầy này chưa bao giờ điểm danh. Tớ phải ngủ bù một giấc. Ai ngờ chiều đó thầy lại gọi người trả bài. Và trúng ngay Liễu Như Yên. Thấy Liễu Như Yên không có mặt, thầy tức lắm. Cả học kỳ tớ điểm danh có một lần, mà còn bị tớ bắt được, trừ hết 10 điểm. Liễu Như Yên nghe tin, hất tớ chạy đi xin thầy. Nhưng quay về, mắt đỏ hoe, thầy này nổi tiếng khó tính. Môn này chắc tớ trượt mất. Nhìn Liễu Như Yên ủ rũ, tớ lén tính lại vận hạn của cậu ấy. Kết quả làm tớ giật mình. Con ma đó không chỉ là ma, mà còn là ma xui xẻo, bị ma xui xẻo quấn lấy. Liễu Như Yên chắc sắp đen đủi một thời gian rồi. Mấy ngày liên tiếp, tình trạng của Liễu Như Yên càng tệ. Đi bộ cũng thở hổn hển. Cuối cùng cậu ấy không chịu nổi, hỏi tớ. Vĩ Vĩ, nói thật đi, cái phong bì đó cậu có tiêu thật không? Tớ bất đắc dĩ đáp. Chị ơi, tớ tiêu thật mà. Cậu định làm gì vậy? Cậu tiêu kiểu gì? Kể tớ nghe xem nào. Tớ ra vẻ ngây thơ. Tớ đốt cho bạn trai cũ ấy mà. Bạn trai cũ của tớ ra đi thảm lắm. Hồi trước giấu tớ, cặp kè cả tá bạn gái. Cuối cùng kiệt sức mà đi luôn. Dù tớ ghét cậu ta, nhưng dù sao cũng từng yêu, nên tiện tay gửi phong bì của cậu cho cậu ta. Như Yên, cậu không giận chứ? Nghe tớ nói xong, mặt Liễu Như Yên tối sầm lại. Quay đầu chạy thẳng ra khỏi ký túc xá. Đến tối, Liễu Như Yên cười tươi trở về. Vĩ Vĩ, cậu cho tớ xin ngày sinh tháng để được không? Cậu định làm gì? Cùng ở báo lâu rồi, mà tớ chưa biết sinh nhật cậu. Muốn mua quà cũng chẳng mua được. Tớ cảnh giác ngay. Sinh nhật thì tớ nói được, nhưng ngày giờ sinh thì không cần đâu nhỉ. Nhưng Liễu Như Yên cứ bám giết. Cậu không biết à, tớ quen một thầy bói. Xem rất chuẩn, nên tớ muốn xem giúp cậu. Khi nào cậu thoát kiếp độc thân. Nhưng tớ chẳng tin cậu ấy tốt bụng vậy. Đột nhiên tớ nảy ra ý hay, cười bảo, Như Yên, thoát độc thân thì thôi, nhờ thầy xem giúp tớ khi nào phát tài đi. Nói xong, tớ đọc ngày giờ sinh cho cậu ấy. Liễu Như Yên lại hỏi, Vĩ Vĩ, tớ có chuyện muốn bàn với cậu. Hôm nay tớ không khỏe, tắt đèn ngủ sớm được không? Tớ gật đầu ngay, được chứ. Tớ cũng mệt muốn ngủ sớm. Thấy tớ đồng ý, Liễu Như Yên tắt đèn luôn, rồi trèo lên giường nằm. Tớ nằm giả vờ ngủ, mắt lén liếc cậu ấy, quan sát từng động tĩnh. Lâu thật lâu, cậu ấy rón rén trèo xuống giường, lục lọi trong tủ đồ của tớ, rút ra một chiếc áo khoác lớn. Tớ lập tức hiểu cậu ấy định làm gì. Đúng 12 giờ khuya, người đàn ông đó lại xuất hiện trong ký túc. Nhưng lần này, vừa leo lên giường Liễu Như Yên là biến mất ngay, tan vào không khí, chẳng còn dấu vết. Sáng hôm sau, Liễu Như Yên tươi tỉnh ném áo lại cho tớ. Vĩ Vĩ, tối qua tớ lạnh, mượn áo cậu mặc tí. Cậu không phiền chứ? Tất nhiên không. Cậu ấy bỗng cười khúc khích như yêu tinh.
Tối qua cậu có mơ thấy bạn trai cũ không? Không ngờ cậu lại quen một ông già thế. Hơi ghê ghê nhỉ? Tớ giả vờ ngơ ngác. Ông già nào cơ? Tớ không hiểu cậu nói gì hết. Không sao, tối nay cậu sẽ rõ thôi. Nói xong cậu ấy rời ký túc xá. Hôm nay là ngày thi môn tự chọn. Dù môn tự chọn ít ai trượt, nhưng thầy vẫn yêu cầu thi đóng sách. Cơ mà để dễ ách, toàn câu tặng điểm. Tớ làm xong nhanh chóng. Định nộp bài thì nghe thầy hét lên. Cậu làm gì đấy? Lôi điện thoại ra. Thầy đứng cạnh Liễu Như Yên, cầm một chiếc điện thoại. Trước giờ thì tớ đã nói rõ ràng. Để điện thoại lên bàn giáo viên. Sao cậu không nộp hả? Liễu Như Yên run run, không thốt nên lời. Thầy liếc bài thi của cậu ấy. Bạn khác nộp bài hết rồi. Sao cậu còn trống nhiều thế này? Cậu có đi học đầy đủ không vậy? Nói xong, thầy thu luôn bài của Liễu Như Yên. Cầm bút ghi chú, thi gian lận. Tan học, cả lớp xôn xao bàn tán. Liễu Như Yên bị gì vậy trời? Môn tự chọn chẳng ảnh hưởng đến học bổng, mà cũng gian lận sao nổi? Có khi trước giờ cậu ta toàn nhiều gian lận. Mới đứng nhất lớp không chừng, tôi thấy chắc là dân chuyên gian lận. Môn tự chọn còn thế thì môn chính sao nổi? Đứng nhất sao được? Ai tin nổi chứ? Tôi thi thầm cảm thán. Ma xui xẻo này mạnh thật đấy. Liễu Như Yên trượt liền 2 môn. Học bổng năm nay tiêu tùng luôn rồi. Về đến ký túc xá, Liễu Như Yên trừng mắt nhìn tớ. Hàn Vĩ Vĩ, có phải cậu giở trò không? Tớ ngơ ngác hỏi lại. Như Yên, tớ làm gì cơ? Cậu cố ý gửi phong bì cho con ma chết tiệt đó đúng không? Hàn Vĩ Vĩ, cậu ác thật đấy. Tớ tiếp tục giả ngay. Cậu nói gì vậy? Tớ chẳng hiểu gì hết. Liễu Như Yên tức đến run người. Giỏi lắm Hàn Vĩ Vĩ. Cậu cứ chờ đấy. Hôm nay sẽ có trò vui cho cậu xem. Sau đó Liễu Như Yên chẳng thèm để ý tớ nữa. Leo lên giường nghịch điện thoại một mình. Tớ nhìn bóng lưng cậu ấy, thầm cười. Có trò hay cho tớ xem sao nổi. Tối nay người gặp chuyện hay ho em là cậu đấy. Đúng 12 giờ khuya, tớ và Liễu Như Yên đều nằm trên giường chưa ngủ. Vì cả hai đang chờ một thứ gì đó xuất hiện. Bỗng cửa ký túc xá bật mở. Một luồng gió lạnh ùa vào. Tớ không nhịn được, liếc nhìn qua. Suýt nữa thì hoảng đến mức ngã khỏi giường. Chỉ thấy một bóng ma mặc đồ đỏ rực xuất hiện ở cửa. Đằng sau còn có 4 người giấy đi theo. Mỗi người giấy đứng một bên, cùng khiêng một chiếc kiệu giấy. Nương tử, phu quân đến đón nàng đây. Vừa dứt lời, con ma đó dẫn người giấy tiến về phía tớ. Tớ vội kéo chăn che kín người, nhắm chặt mắt lại. Bố tớ từng bảo, chỉ cần không nhìn thẳng vào ma, nó sẽ không làm hại được mình. Nó càng lúc càng gần, tớ cảm thấy một luồng khí lạnh ập tới. Cả người như bị đông cứng luôn. Cắn chặt răng mới giữ được tỉnh táo. Lúc này giọng con ma vang lên bên tai tớ. Nương tử, nàng nhìn ta đi nào. Ta là phu quân của nàng đây. Tớ bắt đầu run lẩy bẩy. Suýt nữa hét toáng lên. Nhưng ngay lúc tớ sắp chịu không nổi, nó bỗng dừng lại. Khoan đã, mùi không đúng. Rồi luồng lạnh đó dần rời xa tớ. Tớ thở phào nhẹ nhõm. Nhưng Liễu Như Yên lại hét lên. Đừng lại gần, ngươi là bạn trai cũ của Hàn Vĩ Vĩ. Đi tìm cậu ấy đi, tìm tớ làm gì? Ngươi là nương tử của ta. Không tìm ngươi thì tìm ai chứ? Ngươi xem, ta còn mang xính lệ tới nữa này. Ngay sau đó, không khí nồng lên mùi hôi thối. Cốc kè, cứu mạng với. Sáng hôm sau, Liễu Như Yên không dậy nổi. Mắt lịm đến tận chiều tối. Khi cậu ấy tỉnh lại, trông như người mất hồn vậy. Liễu Như Yên trừng mắt nhìn tớ. Hàn Vĩ Vĩ, rốt cuộc cậu đã làm gì hả? Cậu nói gì cơ? Mấy ngày nay cậu nói toàn thứ tớ chẳng hiểu gì cả. Liễu Như Yên tức tối hất tung bàn tớ. Đừng giả vờ nữa, Hàn Vĩ Vĩ. Tớ rõ ràng định hôn phối âm cho cậu. Sao con ma đó lại tìm tớ chứ? Tớ nghe xong cười lạnh. Liễu Như Yên, đáng lẽ tớ phải hỏi cậu mới đúng. Tớ tốt bụng đưa cậu đi viện làm phẫu thuật, mà cậu lại muốn mua mạng tớ. Cậu còn biết xấu hổ không hả? Có giỏi thì mua mạng thằng bạn trai nhỏ của cậu ấy. Không dám tìm nó, thì tớ đành tìm một ông già cho cậu chơi vậy. Liễu Như Yên tức điên, lao tới định đánh tớ, nhưng bị tớ đẩy ra ngay. Mua mạng người chết, không những tuổi thọ cậu không tăng, mà còn bị rút ngắn nữa. Nhưng cũng không phải không có lợi.
Cậu giúp ông già kia giảm bớt hình phạt dưới âm, nên nó phải cảm ơn cậu thật to đấy. Lúc này Liễu Như Yên phát điên hẳn. Hàn Vĩ Vĩ, đồ khốn kiếp. Rốt cuộc chuyện này là sao hả? Tớ lại cầm chiếc áo khoác lên. Liễu Như Yên à, cậu chọn cái áo này khéo thật đấy. Nó vốn là quà tớ định tặng cậu mà. Nói xong, tớ lôi từ túi áo ra một tấm thiệp. Trên đó viết, chúc bạn Liễu Như Yên sinh nhật vui vẻ. Phía dưới là ngày giờ sinh của chính Liễu Như Yên.